Ờ, Video trước thì chúng ta đã tạo được chương trình đó là add những công việc. Mình có thể chỉnh sửa công việc đó, ok. Mình có thể delete nó đi, mình có thể check những cái mà mình đã làm rồi, remove đi, mình có thể test qua test lại, ok. Enter, nếu như mà không có gì thì nó không chạy được. Rồi, thì hôm nay mình sẽ còn viết thêm, mình sẽ nâng cấp thêm, đó là cái việc á, khi bạn thêm ABCD đúng không, nhưng mà có một cái chuyện là rủi ro là trang biến mất hết. Vậy thì hôm nay mình sẽ làm cái công việc đó là sẽ giữ, khi mà add thêm hay là xóa đi, nó sẽ vẫn giữ y nguyên lại những cái mình đã thực hiện. Mình chỉ có mình sẽ sử dụng local storage. Đầu tiên các bạn hãy xem ở trong này, bạn vô trong phần application, bạn sẽ thấy phần session storage và local storage. Storage to do list, delete nó đi. Ok, thì bây giờ mình sẽ tìm hiểu làm sao để lấy được, gán được thông tin lên trên local storage. Mình sẽ gọi là JavaScript gs local storage. Okay. Oh my god. Ok, chắc là window.local storage, set item, get item, remove item, and local.clear, get set, remove clear. Vậy thì bây giờ mỗi lần mình thêm mới đúng không? Mỗi lần mình thêm mới một cái gọi là to do list, thì mình sẽ add cái list to do value này lên, add luôn cả một cái mảng lên, hoặc là đúng rồi, mình sẽ add nữa cả một cái list to do value lên. Ok, đóng lại. Ok, đầu tiên thì các bạn sẽ có những cái công việc đó là add. Khi mà click button add to do thì nó sẽ add vô trong cái sự, hoặc là submit thì nó cũng sẽ add vô, nó chính là cái việc mà add trong comment này nè. Vậy thì local storage set item chính là cái list studio value. Mình sẽ test thử ha, nó sẽ add được cái gì. Nó báo lỗi, nó báo là on storage 2 equipment required but only one. Mình sẽ thử JSON chấm string in file. Mình reload lại, mình của application set item không được các bạn. Window dot set item không được luôn các bạn.
Nó bị gì á nhờ, nó không cho set nữa mấy bạn. Mình sẽ thử. Oh, nó sẽ phải có một cái key. Ok, trời ơi, mình quên mất. Sẽ phải có một cái key. A. Ok, nó là một object. Vậy thì sai rồi. JSON chấm string in file. Pass cái này vô. Delete this. A thì nó sẽ ra như thế này. Thử B, nó sẽ ghi đề lên nhé các bạn. Nó sẽ ghi đề lên. C, đó, nó sẽ ghi đề lên. Khi mà mình delete nó đi á thì mình cũng sẽ set nó lại. Đó, delete nó lên. Delete handle edit mình cũng sẽ thay đổi. Oh no, đây nha. Đó, rồi handle delete ở phía sau này. Ok, và handle click, cái sự kiện mà click để mà thêm hiệp ngang. Save change, cái này cũng cần phải làm đây. Đấy, rồi tiếp theo là command. Ok, command rồi. Form to do, turn to ok. Check it. Ok, nice. So now, ok, khi mà reload lại trang thì mình sẽ đọc từ trên kia xuống. Bên kia chính là cái local đó các bạn, đọc từ local xuống. Mình sẽ reload. Mình lấy được 7 item. Trong trường hợp mà không có ở trên local storage thì sẽ xem như thế nào. Thì nó ra null. Thì trong trường hợp mà null thì nó sẽ là mạng rộng, còn nếu như không null thì nó sẽ lấy giá trị trên local storage.
Ok, thì trên này thay đổi, reload lại thử. Nó vẫn y nguyên, reload lại, vẫn y nguyên, delete và reload. Ok, nó vẫn y nguyên nha các bạn. So, thì bây giờ mình đã giải quyết được cái phần này rồi ha. Cảm ơn các bạn đã xem.